Đây anh em. Đúng rồi anh. 1.350 á. Mà nó được có một cái là những cái công nghệ mà gọi là phù hợp với những anh em thợ. Sau khi mà anh em test cái chế độ mà chống đổ que hàng của mấy hàng dắt rồ. Đang đó không anh? Đúng rồi. Ok, thì anh em thợ là người quyết định cuối cùng, cũng như là đảm bảo được cái túi tiền của anh em như thế nào. Thì anh em so sánh xong là sẽ đầu tư dòng mấy hàng dắt rồ của bên mình ha. Giá trị, chất lượng và độ bền bỉ, đó chính là những cái gì mà anh em cần đối với một con máy hàng báo mã. Chốt ngay với máy móc Việt Nam, điện máy EV. Còn anh em nào chưa trải nghiệm được và chưa tin tưởng, đến ngay để mua nha anh em ha. Có chương trình rất là tốt luôn ạ. Cảm ơn anh em rất là nhiều ạ.